Xem ai gọi nào. Alo. Anh Phúc ạ. Vâng. Vâng, hôm nay tôi đỡ hơn nhiều rồi anh ạ. Vâng, anh về sớm à? Anh có việc anh về sớm á? Vâng, hôm nay tôi cũng đỡ rồi anh ạ. Vâng. Anh bận này anh đi làm đi nhé. Vâng. Tí tôi tắt máy nhé. Mẹ dậy nào. Mẹ dọn cái này. Alo. Yêu vẫn còn mình mà, thầy mình. Yêu mình á. Mà nhạc xui ấy. Không xui. Ăn chưa không nhỉ? Cha kia nhà nó hết hả xui nữa. Đâu? Đâu thì không ăn thôi. Ăn cái khác nữa. Quả khác nữa. Vải xi măng hết đó. Chui. Xui gì ạ? Tao kiếm mình mạng cả. Tao không có gì ạ, bơi gì mặc hết. Nó tao mà cái mình tu đã mình kết. Đó. Chị này là bảo nhà có vải mới bán chắc. Tí nữa mình lại đi thu hoạch ít vải đi bán. Con ngồi đây nhá, con mẹ ấy nhá. Con ăn gì đấy? Ôi sao lại ăn cái nịt của mẹ thế? Mẹ xem nào. Mẹ con không ăn được đâu nhá. Con ngồi xuống đây, để mẹ thu chăn đã nào, mẹ thu chăn đấy. Ngồi đây mẹ thu chăn, mẹ buộc tóc đã. Ngồi đây. Ngồi đây để mẹ đi buộc tóc nhé. Bé ơi, ngã nhá. Con đấy chơi nhá, mẹ đi chăn gà chăn vịt nhá. Còn mẹ đi bế đi xi đã nào. Bế đi xi tè. Xi tè nhá.
hết chuối mất rồi. Hết chuối rồi. Mẹ con còn lên lưng á thì chặt chuối đi. Qua bố qua mà em thấy như hót thả em đấy nè, em thấy như hót tặng của má nè, nhưng mình coi chế tiêu một tiêu mà thấy hót tặng này nè. Pop that girl, baby pop. Còn đây là bác cụ đấy, Baby pop that. đây là bác cụ đấy. Cho baby pop that. Cho baby pop that. Nó tốt. Này, chị nhã này nè, mua của con này. Từ từ nhá, từ từ nhá. Nè em bé à? Chịu á. Bập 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 quá. Ở đây lắm ong chứ, có phải có tổ ở đây không? À, đúng rồi, tổ ong ở đây này. Nhưng có ong chứ, không biết có mật không? Cái này chắc nó ở đây luôn. Nó bơi trên đầu. Chắc là kéo chuối xuống trước á.
Chị quên đóng mật. Tôi chắc không bóng được. Con mật ong không? Con này cũng có thể mang đi bán được. Ong mới làm tổ cho con mật. Ở trong có ong không biết có mật không nữa. Đây. Có nhiều mật phết. Sao con mình bỏ về? Ông chúa chắc ở chỗ này sao? Chỗ này bông nhiều thế.
Ui. Bấm hết cái này. Ui, chỗ này bẩn hết rồi. Dính đất lên. Nhiều mặt thế. Nhà quê đến giờ à? Nhà có tổ ong đấy. Bên nãy tại mình có nhiều đất mà giờ đất đi đâu hết. Ngon lắm. May quá. Mà đi hái chuối lại có cả ong. Nghĩ nó đốt ở chân xin hết chân. Chân đau đấy. Mình đi hơi lâu để không biết con khóc chưa.
Tí nữa chắc phải đi mua đôi dép mới. Đi đón con. Con vào. Mệt quá. Một tí xong đi đón con. Chạy xuống đi bế em bé về. Lão mình nè không thấy lên nên là lại ra lại thì bỏ Và trông em bé của mình vất vả mình mua cho bà mấy hộp sữa. Muốn con. Cùng ăn nhá mày của á. Cùng ăn nhá mày. Mẹ đây, mẹ về rồi, mẹ về. Rồi là Mẹ về. Đây đây mẹ bế là mẹ bế. Đây đây. Nhẹ. đứa Đây mẹ bế ở với bà Thái á. Nè. Là mình đi về nhá. Con cùng cái hộp sữa này. ở đó đọc bây giờ à rồi em kem tới tập phun nó làm hoa hạt nó chạm nha cái đó tập phun này Em bé về nhá. Rồi ba bà Thái nó tốt đó Con đi như màu cái xinh nhỏ. mẫu như đưa cha sẽ vô các bạn pha ra đúng rồi nè Cái sao ăn xinh nhiều màu đấy. món này là có gì mà Đùa quả này mày dở nó về mày dở mày dở. Ơi. Con làm chắc phải đóng cửa. Thử đến của mình luôn. Mẹ ơi. Ăn thì nó ấy mà được. Em bé này, em bé ăn thử nào. Này. Ăn thử này. Ô, cái gì ngọt thế? Cái gì ngọt thế Hoàn Hơ nào? Hoàn Hơ nào? Hoàn
ngọt thế nhỉ. Ngon ngon thế. Ngon ngon thế. Này chắc tí nó cần đi bán rồi. Này không có mật. Ôi à. Ê, cho mẹ một xíu nhá. À, được rồi, mẹ xong rồi. Cái này nấu lên làm cái gì được nhỉ? Để mẹ kiếm cái chai đựng ấy nhá. À, mẹ xong rồi, cho mẹ một tí đấy. Cho mẹ một tí nha. Để có một tí mật thế này. Tí nữa mình xách cái bánh cho mẹ đấy không? Đây mẹ đây. Trương chứ. Tí nữa lại đi cho mẹ đi hái vải nhé. Con nóng rất hết mồ hôi rồi. Quên không mang cái ghế nào vào trong nhà nên nước gà lại ỉa. Không bỏ nó ra chút ăn. Cao như thế không biết có lấy được không đó. Vừa nãy cháu có nói chuyện em nhớ đấy. Cháu vào đây hái một ít quả đi bán. Vâng. Lấy quả. Vâng, cháu lấy quả vải á. Vâng. Nhưng mà làm nào hái được? Nhá. Nhưng mà có hái được không? Có biết có kiến không? Không có đâu. Vâng, thế thì cháu đi hái. Đi hái chỗ nào dễ để hái ra? Dạ vâng. Sửa mỗi canh này. Vâng. Canh đấy. Thế cả con á? Vâng. Mà chém nó cái canh là dẻo dẻo.
Con ở nhà con kia. Ê, thấy một chu mà trên chuồng gà đấy, nó thấy chín lắm. Ở bên kia đấy. Cây này nó bao đâu Nhào cá lên, muốn cùng nông lên. Quay chim. Lấy ở dưới lấy thì là mình thấy tốt. Vâng. Đã ngồi thương bà nhìn sang nó thấy nhiều quả lắm mà. vâng vừa nãy cháu cũng đi qua đây có nhìn thấy nhiều thấy đỏ thế cháu lại về thôi cô ạ. Vâng thôi cháu ăn như thế thôi. Lấy vào cái xe kìa. Vâng thôi cháu ăn như thế thôi. Vâng. Đây, nhà chị có rác của ong không? Nhấp tròn bơi to. Bên này là vườn, nó không bẩn chân. Đây là rất tích mà. Không có sao đi đâu đi tạm đi này thôi. Mà đi dùng mấy khám. Hôm nay chị có gọi cho em bảo là có vải chín đấy. Thế em đi xuống hái nhá. Vâng. Vâng. Bên này cũng có một gốc. Bên này ăn ngon hơn. Chắc thịt thôi. Nóng quá. Rất thằng ngủ. Em thấy con kia dậy. Thì mẹ ăn cái bánh mì nữa nhé. Tại đói các bạn ăn cái bánh mì nữa nhé. Nước nữa. Ăn sữa nhé.
ăn bánh nhé. Chuyện Trâm con ở đây nhá, để chờ mẹ nhá, mẹ hãy vải bán nhá. Càng gọi điện là mình có định hiểu bà cái đặng á. Hiểu bà cái đặng á? Ừ. Bà tần ấy mình mặc dùng ấy, buồn kệ không ấy. Nhưng mà xi manh quá. Wow, hơi manh quá. Sao mà cây cả giống cái? Sao như kem sổ này? Ngay em tu tiền làm tiêu à? Bố vô như là một quái mà. Áo này nào. Áo nào Điêu điêu này điêu nó này thì nó như vậy vụ san chỉ suốt. điêu thằng vừa bò ba bò từ tuổi luôn. Bò lại nó mãi. Bò chỉ bò chăn ấy. Có thời điểm cảnh trăm này tiêu một đủ năm tiêu. Nỉ thôi hả suốt à? Hạ quay quật. Như này. Không Đây nhỉ? có trong đó. Nhảy vải nhé. Rồi nhớ ngồi trên đây nhá. Cái đấy chỉ là khăn kẽ suốt. Bé ơi, cái gì rơi rồi mẹ xem nào. Ăn nhá, mình chữa nhá. Chỗ này lại nắng rồi nhỉ. Mẹ kéo ra đây nào, mẹ kéo ra đây nào.
bài thì hôm nay phải cho mày rau rồi nó cay giỏi thế. Ăn đi, ăn đi. Ăn đi. Ba ngoài cơ nó mà chưa nghĩ chín ấy. Tao Hoàng đi kết về nhá, kem tờ chuỗi nhá. Đi tủ này. Ui, đã ôm lúa rồi á? Ui, nhanh thế. Cái kéo đâu nhỉ? Cái kéo đâu mất rồi. lành bẩm. Bé ơi, nó bùm mà. Ngồi yên đây nhá, con ngồi yên đây nhá. Ngồi yên cho mẹ một xíu nhá. Con ở đây chờ mẹ đi, con ở đây chờ mẹ một tí nhá. Mẹ sắp xong rồi nhá. Này con chơi gần em một tí này. Này. Con chơi này đi nhá. Chờ mẹ sắp xong. Được. Có đây ông ạ. Được 25 chùm. Vâng. Cháu hái được 25 chùm. Ê. Muốn vào gần thì mày khóc. Tiếng mày đi trồng muối cho mày thôi. Làm á. Quả ống này ăn thì lấy về do túi bóng về nhà ăn. Vâng. Chỉ có bỏ khổng thôi, không ai ăn đâu. Vâng. Đã có hết rồi. Hết rồi. Hết rồi. Luôn được. Đây cháu có bao rồi. Em ăn cỏ. Cách. Bẩn chức. Hả? Nha. Điệu con nhá, lên lưng nhá. Vui lắm á. Đi về nhé. Đi về nhá. Đi đi ra ngoài à mẹ? Mẹ. Đi ra ngoài. Ông ơi. Cô Tỷ ơi. Cháu hái được 25 cân ạ. Vâng. Cháu trả tiền ông ấy.
Rớt vào bên chân đấy. Hôm nay vừa đó. Hôm nay cháu đi hái chuối hay sao này. Thấy có một tổ ong mật ấy. Đây này, sau đấy được một ít đây này. Cháu hái được 25 cân đấy. Thì cháu dễ nhá. Tôi đi ra bắn này. Cháu về luôn đấy ạ. Đừng có bắn. Không. Bật xuống trên kia. Đứt rồi. Cháu về luôn đây. Mẹ đi về nhá. Lúc nãy treo mẹ thấy hay à? Anh ơi, cho em ngồi bán quả ở đây được không? Em ngồi nhà bán đây tí nữa. Sang đi, cứ đi qua đi, không sao đâu mà. Nó sẽ đạp xinh thế nhỉ? Con mua vải à? Con lấy bao nhiêu? 3 cân. Con nhặt cho nhé. Con thích cái chừng nào con nhặt đi. Của con 30.000 nhé. Xui. Húa nhặt y chang tụi bạn. Phải bắn cả sang làm sao phải luôn. Sụp tại nhà ăn đó. Mình lộn chặt. Để có chân nha, tạm đặt để Bên đi nó quậy mà. em về về hả? Mẹ tiêu À về. Ôi. Ăn cái bà đó. Ai da, cầm bà về luôn. Ai da, bà về. Ai cầm cái. con chọn đi. Ăn chùm này. Đây là chùm này. Cô cân đi. Cái này bây giờ nó bị đục, nó bị thiếu. Mất tinh dùng hộ cô. Cô bị kém rồi. Ui chưa? Cô
con 20 cô xin nhá. Gì cái lấy đi cân đi cái này nó rụng giá. Đang định lấy mai gửi cái cho nó không à? Cái nào thử giải hết Rồi. Yêu. Cho cái túi to này hả? Bộ gì à? triệu kim trăm Ui cao à? tôi nhìn đấy. Bạc không? Đây từ để cháu bỏ ra đã. 2 cân này cháu bỏ ra. Không có đủ chỗ để cân. Đấy, cứ trồng lên thế nào? 5 cân mà đúng không? Cân 5 cân mà. Trồng lên. À thế để cháu chạy đi lấy cái túi này. Đây, sắp xong rồi. Mai gửi cái đi. Đẹp chưa là? Chưa mãi. À, cái gì ấy? Giang sớm. Việt trùng Việt Tram. Hiện gì hết sao? Biểu can. Đấy. Tưởng đây á? Lên mua vải đi. Ở trên sân thủy. Không phải biểu dưới à? Thế nhá. Kiểu á. Đi ạ. Gì mà 2 túi mà chị 2 túi mà. Không biết còn đủ không? Hết rồi, còn có 3 cân thôi. Cân 8. Lấy tiền Hết rồi. Trời ơi, sao mấy hôm nay tôi mặt bé tí đi rồi. Không bỏ hả? Sao mấy hôm nay mặt bé tí đi Bỏ ra. rồi. Mẹ, nhà tôi nhìn cho mày ăn rượu, mẹ tôi nhìn vừa cái này mẹ. Ui giời. Như kiểu ấy để hiểu. Con xin. Bao nhiêu? Được chưa? Thôi đi về đây. Bà còn chưa tắm đây. Tôi chỉ khoai gì lủng khoai cái là lốt mới cho bên trên này không? Sao mấy hôm nay mặt bé đi rồi? Được rồi. Bye bye. Ốm à? Hả? Con lấy thêm á. Cái mặt bé đi rồi. Không phải ăn chung à? Không ăn chung à? Thế có chưa? Không thì bạn lại nhường cho một túi nữa. Hả? Xem này. Cái này bao nhiêu nhỉ? 2 cân. À đâu, 1 cân 9. Không nhường cho một túi nữa này. Không tí người được nhiều quá, người ít quá. Người không được. Nhường cho một túi nữa. Tại sao lại tối như thế này? Thì vừa nãy cái được quên muộn ấy. Rồi có thế này á. Được, được. Nó còn tí cắt về. Còn thường thì đã chẳng như dễ thử làm vậy. Hả thường nhỉ? 2 cân dưới. 25.000 này. Còn đấy hết không? Có. Để đây. Để muộn quá rồi. Đáng muộn quá rồi. Để nhá. Tối lắm rồi mới về đôi.